Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 8 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Để chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là phần luyện tập trung. Bài tập 1.18 cho các biểu thức 4/5 nhân x, căn 2 trừ 1 thừa số với xy, trừ 3xy bình, 1/2 x bình y, 1/x nhân y mũ 3, trừ xy cộng căn 2, trừ 3/2 x bình y, căn x trên 5. Câu hỏi A. Trong các biểu thức đã cho, biểu thức nào là đơn thức, biểu thức nào không là đơn thức? Câu hỏi B. Hãy chỉ ra hệ số và phần biến của mỗi đơn thức đã cho. Câu hỏi C. Viết tổng tất cả các đơn thức trên để được một đa thức, xác định bậc của đa thức đó. Ta vào giải quyết câu A. Chúng ta nhìn vào các cái biểu thức đề bài cho, chỉ ra các cái đơn thức. Thì theo thứ tự của chúng ta thấy là 4/5x là một đơn thức. Căn 2 trừ 1 thừa số với xy cũng là một đơn thức. Trừ 3xy bình, rồi 1/2 x bình y, và trừ 3/2 x bình y là các đơn thức theo đúng định nghĩa của nó. Các biểu thức không là đơn thức, đó là thứ nhất là 1/x nhân y mũ 3, nó chứa biến x ở dưới mẫu đó. Và thứ hai là trừ xy cộng căn 2. Và thứ ba là căn x trên 5. Ta sang phần B là hãy chỉ ra hệ số và phần biến của mỗi đơn thức đã cho. Như vậy phần B chúng ta sẽ lập bảng. Cái cột thứ nhất ta ghi là đơn thức, hệ số và phần biến. Ở hàng trên cùng thì chúng ta liệt kê tất cả những cái đơn thức chúng ta đã tìm được vào hàng trên cùng. Sau đó xác định hệ số phần biến theo cột. Việc trình bày này nó làm ngắn gọn, giúp chúng ta dễ giải quyết. Như vậy đơn thức thứ nhất là 4/5x. Đơn thức thứ hai là căn 2 trừ 1 nhân với xy. Đơn thức thứ ba là trừ 3xy bình. Đơn thức thứ tư là 1/2 x bình y. Và đơn thức cuối cùng của phần này là trừ 3/2 x bình y. Hệ số của đơn thức 4/5x. Hệ số căn 2 trừ 1 nhân xy là căn 2 trừ 1. Đơn thức trừ 3xy bình, hệ số là trừ 3. Đơn thức 1/2 x bình y, hệ số là 1/2. Và đơn thức trừ 3/2 x bình y, hệ số là trừ 3/2. Phần biến là cái phần còn lại, tức là phần 4/5x, phần biến là x. Căn 2 trừ 1 xy thì phần biến là xy, trừ 3xy bình, phần biến là xy bình. 1/2 x bình y thì phần biến là x bình y, và trừ 3/2 x bình y, phần biến là x bình y. Ta sang phần C là viết tổng tất cả các đơn thức trên để được một đa thức, rồi sau đó xác định bậc của đa thức. Ta ký hiệu S là tổng các đơn thức mà đề bài yêu cầu. Như vậy S bằng, ta nhìn ở dòng đơn thức ta điền ra là 4/5x cộng với căn 2 trừ 1 nhân với xy, trừ đi 3xy bình, cộng 1/2 x bình y, và trừ đi 3/2 x bình y. Thì ở trong cái tổng S này thì có hai số hạng đồng dạng, đó là 1/2 x bình y trừ đi 3/2 x bình y. Chúng ta sẽ ghép chúng lại một nhóm, còn đâu thì chép lại bình thường. Tức là bằng 4/5x cộng căn 2 trừ 1 nhân xy, trừ đi 3xy bình, cộng với chúng ta mở ngoặc để nhóm 1/2 x bình y trừ đi 3/2 x bình y. Thì đây là hai số hạng đồng dạng. Những phần 3 số hạng đầu ta chép lại, còn cái nhóm trong ngoặc thì chúng ta thực hiện tính toán. Như vậy bằng 4/5x cộng căn 2 trừ 1 nhân xy trừ 3xy bình, cộng với
Phần 2 đơn thức này đồng dạng với nhau, ta trừ hệ số của chúng cho nhau và ghép phần biến vào. Như vậy được 1/2 trừ đi 3/2. Tất cả thừa số với x bình y. 3 số hạng đầu vẫn chép lại là 4/5x cộng căn 2 trừ 1 nhân xy trừ 3xy bình. Còn 1/2 trừ đi 3/2 thì hai phân số cùng mẫu cho nên ta trừ tử cho nhau. 1 trừ 3 bằng trừ 2. Trừ 2/2 thì kết quả bằng trừ 1. Như vậy bằng trừ 1 x bình y. Chúng ta viết là trừ x bình y, không ghi số 1 nữa. Lúc này chúng ta đã tính được tổng S của tất cả các cái đơn thức. Ta trả lời phần C là tổng các đơn thức đã cho là đa thức S. Ta đi tìm bậc của đa thức này thì ta thấy số hạng 4/5x bậc 1, căn 2 trừ 1 thừa số với xy, bậc của nó là 1 cộng 1 bằng 2. Số hạng trừ 3 xy bình có bậc của nó là 1 cộng 2 là 3. Và số hạng cuối cùng là trừ x bình y có bậc của nó là 2 cộng 1 cũng bằng 3. Do đó 3 là bậc cao nhất của các số hạng của đa thức này. Nên ta kết luận vậy S là một đa thức có bậc 3. Ta sang bài 1.19. Trong một khách sạn có 2 bể bơi dạng hình hộp chữ nhật. Bể thứ nhất có chiều sâu là 1,2 m, đáy là hình chữ nhật, có chiều dài x m, chiều rộng y m. Bể thứ hai có chiều sâu là 1,5 m. Hai kích thước đáy gấp 5 lần hai kích thước đáy của bể thứ nhất. Câu hỏi A. Hãy tìm đơn thức hai biến x và y biểu thị số mét khối nước cần để bơm đầy vào cả hai bể bơi. Câu B. Tính lượng nước bơm đầy hai bể nếu x bằng 5 m và y bằng 3 m. Ta vào giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên chúng ta tính dung tích của bể thứ nhất. Thì bể ở dạng hình hộp chữ nhật cho nên dung tích của nó chính bằng chiều dài nhân chiều rộng nhân chiều cao. Như vậy nó bằng 1,2 xy, đơn vị là mét khối. Làm tương tự như vậy đối với cái bể thứ hai. Thì dung tích bể thứ hai là chiều cao là 1,5. Còn hai kích thước đáy nó gấp 5 lần của cái bể thứ nhất. Sau đó ta lấy là 1,5 nhân với 5x và nhân với 5y. Thực hiện tính các hệ số 1,5 nhân 5 nhân 5 thì kết quả bằng 37,5 rồi nhân với xy, đơn vị là mét khối. Từ đây chúng ta tính dung tích của cả hai bể để tính số mét khối nước cần có để bơm đầy cả hai bể bơi. Nên ta ghi như sau. Số mét khối nước cần có để bơm đầy cả hai bể bơi là, ta ký hiệu là V bằng 1,2 xy cộng 37,5 xy. Thực hiện phép tính, ta lấy hệ số 1,2 cộng 37,5 thì được là 38,7 rồi gắn phân biến xy vào. Đơn vị là mét khối. Như vậy V bằng 38,7 xy mét khối. Ta sang phần B là tính lượng nước bơm đầy hai bể nếu x bằng 5 m và y bằng 3 m. Thì khi x bằng 5 m, y bằng 3 m ta sẽ có công thức V thì bằng 38,7 xy. Bây giờ ta thay số thôi, bằng 38,7 nhân với x là nhân với 5, nhân với y là nhân với 3. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 580,5. Do đó ta trả lời câu B. Vậy nếu x bằng 5 m, y bằng 3 m thì lượng nước bơm đầy hai bể là 580,5 mét khối. Ta sang bài 1.20 là tìm bậc của mỗi đa thức sau rồi tính giá trị của chúng tại x bằng 1, y bằng trừ 2. Ta vào giải bài toán. Thứ nhất là đối với đa thức P thì ta nhận thấy trong đa thức này có các số hạng đồng dạng. Do đó chúng ta thực hiện sắp xếp để thu gọn đã, rồi bây giờ mới đi tìm bậc. Đa thức P bằng 5x mũ 4 trừ 3x mũ 3y cộng 2xy mũ 3 trừ x mũ 3y cộng 2y mũ 4 trừ 7x bình y bình trừ 2xy mũ 3.
Cái đơn thức 5x mũ 4 thì không đồng dạng, nhưng cái đơn thức trừ 3x mũ 3y sẽ đồng dạng với trừ x mũ 3y. Đơn thức 2xy mũ 3 đồng dạng với trừ 2xy mũ 3. Do đó trong đa thức P này có hai cái cặp đơn thức đồng dạng. Chúng ta sẽ thực hiện thu gọn đã. Về bằng 5x mũ 4, cái trừ 3x mũ 3y và trừ x mũ 3y, ta cho chúng vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ, thì bằng trừ mở ngoặc 3x mũ 3y cộng với x mũ 3y. Tiếp theo là trừ 7x bình y bình. Ta viết đa thức dưới dạng lũy thừa giảm dần của x, rồi cộng với 2xy mũ 3 trừ đi 2xy mũ 3 để trong một ngoặc để nó đồng dạng. Cuối cùng là cộng 2y mũ 4. Tiếp theo chúng ta thu gọn các cái hạng tử đồng dạng với nhau, thì bằng 5x mũ 4 trừ đi trong ngoặc là 3x mũ 3y cộng x mũ 3y thì bằng 4x mũ 3y, rồi trừ 7x bình y bình. 2xy mũ 3 trừ 2xy mũ 3 thì triệt tiêu, như vậy còn lại cộng với 2y mũ 4. Ta nhận xét thấy rằng cái đa thức P này sau khi thu gọn lại thì mỗi hạng tử của nó đều có bậc là 4. Do đó ta trả lời bài toán như sau. Mỗi hạng tử của P đều là đơn thức bậc 4. Vậy P là đa thức bậc 4. Sau khi thu gọn được đa thức P thì chúng ta sẽ đi tính giá trị của chúng tại x bằng 1, y bằng trừ 2. Tại x bằng 1, y bằng trừ 2 ta có biểu thức P, ta chép lại cái phần đã thu gọn là bằng 5x mũ 4 trừ 4x mũ 3y trừ 7x bình y bình cộng 2y mũ 4. Bây giờ chúng ta sang bước là thay số. Khi thay số âm nhớ dùng dấu ngoặc. Như vậy bằng 5 nhân 1 mũ 4 trừ đi 4 nhân 1 mũ 3 nhân với trừ 2 trong ngoặc. Trừ đi 7x bình là nhân với 1 bình, nhân y bình là nhân với trừ 2 tất cả bình. Cộng với 2 nhân với trừ 2 tất cả mũ 4. Ta thực hiện tính mỗi số hạng. Thì 1 mũ 4 là 1, do đó 5 nhân 1 mũ 4 chính bằng 5. Trừ 4 nhân trừ 2 là cộng 8, còn 1 mũ 3 là 1, nhân vào 18 thì vẫn là 8. Trừ đi, trừ 2 bình là 4, nhân 1 bình là 1, rồi nhân với 7 thì bằng trừ 28. Cộng với trừ 2 mũ 4 thì là 16, 16 nhân 2 thì là 32. Ta thực hiện tính 5 cộng 8 trừ 28 cộng 32 thì kết quả bằng 17. Ta sang cái đa thức thứ hai của bài toán này là đa thức Q bằng x mũ 3 cộng x bình y cộng x y bình trừ x bình y trừ x y bình trừ x mũ 3. Đầu tiên chúng ta thực hiện thu gọn đa thức Q này bằng cách sắp xếp lại rồi thu gọn. Như vậy bằng x mũ 3 rồi trừ đi x mũ 3 cho vào một nhóm, cộng x bình y trừ x bình y nhóm thứ hai, rồi cộng với x y bình trừ đi x y bình là nhóm thứ ba. Đã đưa vào trong ngoặc đó. Như vậy kết quả bằng 0 cộng 0 cộng 0, ba nhóm này đều có tổng bằng 0 hết. Do đó Q bằng 0. Thì vì đa thức Q chúng ta thu gọn nó bằng 0 nên Q là đa thức không có bậc. Tiếp theo là phần tính giá trị của chúng tại x bằng 1, y bằng trừ 2. Thì Q nó bằng 0. Sang bài 1.21. Cho hai đa thức A bằng 7xyz bình trừ đi 5xy bình z cộng với 3x bình YZ trừ đi xyz cộng 1. Và đa thức B bằng 7x bình YZ trừ đi 5xy bình Z cộng với 3xyz bình trừ đi 2. Câu hỏi A, tìm đa thức C sao cho A trừ C bằng B. Câu hỏi B, tìm đa thức D sao cho A cộng D bằng B. Và câu hỏi C là tìm đa thức E sao cho E trừ đi A bằng B. Ta vào giải bài toán này như sau.
Đối với phần A, ta có A trừ đi C bằng B, thì ta sẽ suy ra C bằng A trừ đi B. Tức là muốn tìm số trừ, ta lấy số bị trừ trừ đi hiệu số. Thì tương ứng với nó là muốn tìm đa thức trừ thì ta lấy đa thức bị trừ trừ đi đa thức hiệu. Do đó C bằng, ta lấy đa thức A chép lại là 7x y z bình trừ đi 5x y bình z cộng với 3x bình y z trừ 7x y z cộng 1. Đa thức A này cho nằm trong ngoặc, trừ đi đa thức B cũng nằm trong ngoặc. Là trừ đi mở ngoặc 7x bình y z trừ đi 5x y bình z cộng với 3x y z bình trừ đi 2. Tiếp theo là chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc. Ngoặc thứ nhất đằng trước có dấu cộng thì ta bỏ đi, còn cái ngoặc thứ hai đằng trước có dấu trừ thì ta nhớ phải thực hiện đổi dấu tất cả các số hạng ở trong ngoặc. Vậy bằng 7x y z bình trừ 5x y bình z cộng 3x bình y z trừ đi x y z cộng 1. Là chép lại đa thức thứ nhất là đa thức A đó. Còn đa thức B bây giờ chúng ta thực hiện đổi dấu toàn bộ. Là trừ 7x bình y z cộng 5 x y bình z trừ 3 x y z bình cộng với 2. Sau đó chúng ta đi tìm các số hạng đồng dạng để thu gọn. Thì 7 x y z bình sẽ đồng dạng với trừ 3 x y z bình, rồi trừ 5 x y bình z đồng dạng với 5 x y bình z. Chúng ta ký hiệu giống nhau, lát nữa chúng ta sẽ thu xếp lại đấy. 3x bình y z thì đồng dạng với trừ 7x bình y z. Còn hai số hạng tự do là 1 và 2. Bây giờ chúng ta sẽ viết sắp xếp lại để thu gọn. Như vậy bằng 7x y z bình trừ đi 3x y z bình cho vào trong một nhóm, cộng với cái nhóm thứ hai là 5x y bình z trừ đi 5x y bình z. Ta sắp xếp số mang dấu cộng viết trước, số mang dấu trừ viết sau để đưa vào trong ngoặc đỡ phiền phức. Cộng với cái nhóm thứ ba là 3x bình y z rồi trừ đi 7x bình y z. Trừ x y z nó có một mình. Rồi sau đó cộng với nhóm hai số hạng tự do là 1 cộng 2 cho vào trong ngoặc. Khi thu gọn các cái đơn thức đồng dạng thì chúng ta thu gọn cái hệ số của chúng rồi viết phần biến vào. Như vậy bằng 7 trừ 3 nhân với x y z bình. Còn 5x y bình z trừ 5x y bình z nó triệt tiêu rồi, chúng ta không cần viết nữa. Đến cái nhóm thứ ba là lấy hệ số 3 trừ đi 7, còn phần biến là x bình y z rồi trừ đi x y z rồi cộng với 1 cộng 2 là 3 luôn. 7 trừ 3 thì còn 4 x y z bình cộng với 3 trừ 7 tức là bằng âm 4 x bình y z rồi trừ x y z cộng 3. Ta sang phần B là tìm đa thức D sao cho A cộng D bằng B. Thì từ đây ta sẽ suy ra đa thức D chính bằng đa thức B trừ đi đa thức A. Do đó ta thực hiện tính đa thức D như sau. D bằng, đầu tiên ta chép đa thức B nằm trong một ngoặc là 7 x bình y z trừ đi 5 x y bình z cộng với 3 x y z bình trừ đi 2. Đa thức B nằm trong một ngoặc. Rồi trừ đi đa thức A nằm trong ngoặc thứ hai. Trừ đi mở ngoặc 7x y z bình trừ đi 5 x y bình z cộng với 3x bình y z trừ đi x y z cộng 1 nằm trong ngoặc. Sau đó chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc. Cái dấu ngoặc thứ nhất thì trước ngoặc là dấu cộng cho nên chúng ta bỏ đi, không có thay đổi gì cả, chỉ chép lại thôi. Như vậy D bằng 7x bình y z trừ đi 5x y bình z cộng 3x y z bình trừ đi 2. Là cái ngoặc thứ nhất, bỏ ngoặc thôi. Còn cái ngoặc thứ hai đằng trước có dấu trừ cho nên khi chúng ta thực hiện bỏ ngoặc thì nhớ đổi dấu tất cả các số hạng ở trong ngoặc.
là trừ 7x y z bình cộng với 5x y bình z trừ đi 3x bình y z cộng với x y z trừ đi 1. Nhớ đổi dấu nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tìm các số hạng đồng dạng để sắp xếp chúng lại với nhau thành một nhóm. Ta thấy 7x bình y z đồng dạng với trừ 3x bình y z trừ 5x y bình z đồng dạng với 5x y bình z. 3x y z bình đồng dạng với trừ 7x y z bình. Còn trừ 2 và trừ 1 là hai số hạng tự do đồng dạng với nhau. Rồi chúng ta thực hiện cho nó vào trong từng cặp một. Là bằng 7x bình y z trừ đi 3x bình y z nằm trong một ngoặc cộng với 5x y bình z trừ đi 5x y bình z trong ngoặc thứ hai cộng với 3x y z bình trừ đi 7x y z bình là trong ngoặc thứ ba cộng với x y z nó không đồng dạng. Rồi trừ đi 2 trừ đi 1 ta cho vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì bằng trừ đi 2 cộng 1 trong ngoặc. Ta thực hiện thu gọn các cái đơn thức đồng dạng. Như vậy cái nhóm thứ nhất là được 7 trừ 3 thừa số với x bình y z. Còn cái nhóm thứ hai, hai cái hạng tử của nó đối nhau cho nên bằng 0, ta không viết lại nữa. Nhóm thứ ba ta lấy hệ số 3 trừ đi 7 nhân với x y z bình rồi cộng x y z trừ đi 2 cộng 1 tức là trừ đi 3. 7 trừ 3 bằng 4, ghép phần biến vào là x bình y z cộng với 3 trừ 7 x y z bình thì 3 trừ 7 là trừ 4 x y z bình rồi cộng với x y z trừ đi 3. Như vậy đa thức D bằng 4 x bình y z trừ đi 4 x y z bình cộng x y z trừ đi 3. Tiếp theo ta sang phần C là tìm đa thức E sao cho E trừ A bằng B. Ta có E trừ A bằng B thì từ đây ta suy ra E bằng A cộng với B. Bây giờ chúng ta thay để tính thôi. Nên E bằng, ta chép đa thức A cộng với đa thức B. Sau đó ta sắp xếp các hạng tử đồng dạng lại một nhóm. Như vậy ta được 7x y z bình cộng với 3x y z bình một nhóm. Nhóm thứ hai là trừ 5x y bình z trừ đi 5x y bình z. Ta cho vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì đổi dấu số hạng trong ngoặc cộng với 3x bình y z cộng với 7x bình y z cho vào trong ngoặc trừ x y z cộng với 1 rồi trừ đi 2. Khi thu gọn các cái đơn thức đồng dạng thì chúng ta thực hiện cộng trừ hệ số của chúng với nhau và giữ nguyên phần biến. Như vậy ta được bằng 7 cộng 3 nhân x y z bình trừ đi 5 cộng 5 nhân x y bình z cộng với 3 cộng 7 nhân với x bình y z rồi trừ x y z cộng với 1 trừ 2 là trừ 1. Ta viết kết quả cuối cùng thì 7 cộng 3 là 10 x y z bình trừ đi 5 cộng 5 là 10 x y bình z cộng với 3 cộng 7 là 10 x bình y z rồi trừ x y z cộng với trừ 1 tức là trừ đi 1. Như vậy đa thức E bằng 10x y z bình trừ 10x y bình z cộng 10x bình y z trừ x y z trừ 1. Ta sang bài 1.22. Từ một miếng bìa, người ta cắt ra thành hai hình tròn có bán kính x cm và y cm. Tìm biểu thức biểu thị diện tích phần còn lại của miếng bìa. Nếu biết miếng bìa có dạng gồm hai hình vuông ghép lại và có kích thước đơn vị là cm như hình 1.2, biểu thức đó có phải là một đa thức không? Nếu phải thì đa thức đó là đa thức bậc mấy? Ta nhìn hình 1.2 ta thấy nó là hai cái hình vuông ghép lại với nhau. Một hình vuông ta đặt tên là ABCD có cạnh là 2x và một hình vuông ta đặt tên là DEFG có cạnh là 2,5y. Bây giờ chúng ta đi tính diện tích miếng bìa. Ta ký hiệu là S thì bằng diện tích của cái hình vuông ABCD cộng với diện tích của hình vuông DEFG. Ta biết công thức tính diện tích hình vuông là bình phương một cạnh của nó. Như vậy ta dựa vào cái cạnh mà đề bài cho chúng ta sẽ viết
diện tích hình vuông ABCD nó sẽ bằng AB bình phương. Còn diện tích hình vuông DEFG thì nó sẽ bằng EF bình phương. Ta giải thích lý do là ABCD và DEFG là hai hình vuông. Tiếp theo ta thay giá trị AB để bài cho bằng 2x, như vậy nó là 2x tất cả bình phương. EF là 2,5y, như vậy cộng với 2,5y tất cả bình phương. Ta thực hiện tính, 2 bình là 4, như vậy 2x tất cả bình là 4x bình, cộng với 2,5y tất cả bình là 6,25y bình. Sau khi tính xong diện tích của hai miếng bìa ghép lại thì chúng ta tính đến diện tích hai hình tròn cắt ra. Thì diện tích hai hình tròn cắt ra là, ta ký hiệu là S1 bằng diện tích hình tròn tâm O bán kính x cộng với diện tích hình tròn tâm O bán kính là y. Ta ký hiệu là tâm O1 nhé. Bán kính là y. Diện tích của hình tròn thì bằng pi nhân với bình phương bán kính, như vậy hình tròn tâm O bán kính x chính là bằng pi x bình. Hình tròn tâm O1 bán kính y thì diện tích là pi y bình. Sau khi tính xong diện tích miếng bìa và diện tích hình tròn cắt ra thì chúng ta tính diện tích phần còn lại của miếng bìa bằng hiệu giữa diện tích miếng bìa và diện tích hình tròn đã cắt ra. Vậy diện tích phần còn lại của miếng bìa là, ta ký hiệu là S2 thì bằng S trừ đi S1. Ta thay số vào công thức này. Vậy bằng cái S chính là 4x bình cộng 6,25y bình trừ đi S1 thì chúng ta để trong ngoặc vì trước ngoặc là dấu trừ đó. Thì nó bằng là pi x bình cộng với pi y bình trong ngoặc. Bây giờ chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc. Thì ngoặc thứ nhất là bằng 4x bình cộng 6,25y bình. Còn cái ngoặc thứ hai trước ngoặc là dấu trừ, đến khi bỏ dấu ngoặc ta thực hiện đổi dấu các số hạng trong ngoặc thì bằng trừ pi x bình trừ pi y bình. Như vậy 4x bình và pi x bình ta lấy x bình làm nhân tử chung thì còn 4 trừ pi. Còn 6,25y bình trừ đi pi y bình ta lấy y bình làm nhân tử chung thì hệ số là 6,25 trừ pi. Vậy kết quả bằng 4 trừ pi nhân x bình cộng 6,25 trừ pi nhân với y bình. Ta nhận thấy đa thức S2 bằng 4 trừ pi nhân x bình cộng với 6,25 trừ pi nhân với y bình. Nó là một đa thức bậc 2. Do đó ta kết luận S2 là một đa thức bậc 2. Vì đề bài hỏi nếu phải thì đó là đa thức bậc mấy, do đó chúng ta trả lời. Vậy diện tích phần còn lại của miếng bìa là một đa thức bậc 2. Sang bài 1.23. Cho 3 đa thức. Đa thức M là 3x mũ 3 trừ 4x bình y cộng 3x trừ y. Đa thức N là 5xy trừ 3x cộng 2. Đa thức P là 3x mũ 3 cộng 2x bình y cộng 7x trừ 1. Tính M cộng N trừ P và M trừ N trừ P. Ta vào giải bài toán này như sau. Phần thứ nhất, ta tính M cộng N trừ P thì bằng, ta chép lại các cái đa thức M, N và P, nhưng đa thức P là chú ý đằng trước ngoặc là dấu trừ. Như vậy bằng 3x mũ 3 trừ 4x bình y cộng 3x trừ y trong một ngoặc. Ngoặc thứ hai là cộng với 5xy trừ đi 3x cộng 2 và trừ đi cái đa thức P là 3x mũ 3 cộng 2x bình y cộng 7x trừ 1. Bước 1 là chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc đằng trước có dấu cộng và dấu trừ. Thì trường hợp bỏ dấu ngoặc đằng trước có dấu cộng thì ta bỏ đi luôn. Như vậy bằng 3x mũ 3 trừ 4x bình y cộng 3x trừ y. Rồi cái ngoặc thứ hai cũng tương tự là cộng 5xy trừ 3x cộng 2. Còn cái ngoặc thứ ba trước ngoặc là dấu trừ thì chúng ta chú ý đổi dấu tất cả các số hạng ở trong ngoặc. Bằng trừ 3x mũ 3 trừ 2x bình y trừ 7x cộng 1. Bây giờ chúng ta thực hiện đi tìm các cái số hạng đồng dạng, viết lại gần nhau và cho vào một nhóm. Ta có 3x mũ 3 và trừ 3x mũ 3 đồng dạng, trừ 4x bình y đồng dạng với trừ 2x bình y. Ta đánh dấu trên bài đó. Rồi cộng 5xy thì không đồng dạng, ta đánh dấu nó tiếp theo thôi. Còn cộng 3x
trừ 3x rồi trừ 7x đồng dạng với nhau. Số hạng tự do là 2 và 1 đồng dạng với nhau. Còn số trừ y thì không đồng dạng, thì chúng ta sẽ sắp xếp lại thôi. Như vậy ta thực hiện như sau. Bằng 3x mũ 3 trừ 3x mũ 3 cho vào trong ngoặc. Trừ đi 4x bình y, rồi trừ tiếp 2x bình y. Bây giờ ta cho vào trong ngoặc mà đằng trước có dấu trừ thì nhớ đổi dấu tất cả các số hạng ở trong ngoặc. Thằng 4x bình y nó tự đổi dấu, còn thằng 2x bình y chúng ta sẽ đổi dấu cho nó bằng dấu cộng. Rồi cộng với 5xy, cộng với 3x, trừ cho 3x, rồi trừ cho 7x, cho vào trong ngoặc đằng trước có dấu cộng. Tiếp tục là trừ y, rồi cộng với 2 cộng 1 cho vào trong ngoặc. Bây giờ chúng ta thực hiện thu gọn mỗi ngoặc, thì ở cái ngoặc thứ nhất 3x mũ 3 trừ 3x mũ 3 thì nó bằng 0, nó triệt tiêu thôi, chúng ta không viết. Sang cái ngoặc thứ hai, trước ngoặc là dấu trừ, 4x bình y cộng 2x bình y thì hệ số 4 cộng 2 là 6x bình y. Tiếp theo là cộng 5xy. Rồi cái ngoặc tiếp theo là 3x trừ 7x thì 3x trừ 3x nó triệt tiêu, còn trừ 7x. Rồi trừ y cộng với 2 cộng 1 là 3. Như vậy m cộng n trừ p kết quả bằng trừ 6x bình y cộng 5xy trừ 7x trừ y cộng 3. Ta sang ý thứ hai của bài là tính m trừ n trừ p, thì cách làm hoàn toàn tương tự. Đầu tiên chúng ta sẽ viết mỗi đa thức m, n, p trong một ngoặc, và cái đa thức n và p là trước ngoặc có dấu trừ. Như vậy ta được 3x mũ 3 trừ 4x bình y cộng 3x trừ y tất cả trong ngoặc, rồi trừ đi cái đa thức n là 5xy trừ 3x cộng 2 ở trong ngoặc, rồi trừ đi đa thức p trong ngoặc là 3x mũ 3 cộng 2x bình y cộng 7x trừ 1. Bây giờ chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc, đằng trước có dấu cộng và dấu trừ. Nếu dấu cộng thì bỏ đi luôn, còn dấu trừ thì nhớ chú ý thực hiện đổi dấu tất cả các số hạng ở trong ngoặc. Vậy bằng 3x mũ 3 trừ 4x bình y cộng 3x trừ y, rồi trừ 5xy cộng 3x trừ 2, trừ đi 3x mũ 3 trừ 2x bình y trừ 7x cộng 1. Bây giờ chúng ta tìm các số hạng đồng dạng để đưa về nhóm với nhau. Thì ta thấy 3x mũ 3 với trừ 3x mũ 3 đồng dạng với nhau, trừ 4x bình y với trừ 2x bình y đồng dạng với nhau. Trừ 5xy thì không đồng dạng số nào cả. Rồi 3x với cộng 3x đồng dạng với trừ 7x nữa. Còn trừ 2 và trừ 1 đồng dạng với nhau vì nó là số hạng tự do. Như vậy chúng ta thực hiện viết như sau. Bằng 3x mũ 3 trừ 3x mũ 3 tất cả trong ngoặc. Trừ đi. Mở ngoặc là 4x bình y cộng 2x bình y, bởi vì chúng ta đã cho cả hai số hạng này vào trong ngoặc, đằng trước có dấu trừ, cho nên thực hiện đổi dấu cả hai số hạng ở trong ngoặc. Rồi trừ 5xy cộng với cái ngoặc này là các số hạng đồng dạng là 3x cộng 3x rồi trừ 7x. Tiếp theo là trừ y rồi cộng với 1 trừ đi 2. Bây giờ chúng ta thực hiện 3x mũ 3 trừ 3x mũ 3 thì nó triệt tiêu bằng 0, ta không viết. Còn trừ 4x bình y cộng 2x bình y thì bằng trừ 6x bình y. Rồi trừ 5xy. 3x cộng với 3x là 6x, 6x trừ đi 7x thì còn trừ 1x. Tiếp theo là trừ đi y, rồi cộng với 1 trừ 2 nó ra trừ 1. Như vậy kết quả m trừ n trừ p sẽ bằng trừ 6x bình y trừ 5xy trừ x trừ y trừ 1. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.